những ngành nghề nào hoặc là những lĩnh vực nào chúng ta có thể sử dụng AI để mà hỗ trợ công việc chúng ta. Thì Tuấn nghĩ là hầu như là lĩnh vực nào chúng ta cũng có thể sử dụng AI để mà hỗ trợ công việc của chúng ta. Có thể là không phải là hỗ trợ toàn bộ 100% công việc chúng ta, nhưng mà ở một cái khâu nào đó hoặc là một cái đoạn nào đó, một cái đoạn công việc nào đó, chúng ta có thể sử dụng AI để mà đưa cái công việc chúng ta nó nhanh hơn hoặc là nó tiện lợi hơn. Ví dụ như những công việc mà mang cái tính chất mà lặp đi lặp lại á, thì AI có thể làm rất tốt. Và những cái công việc mà tìm kiếm thông tin nè, hoặc là phân tích, tổng hợp thì AI nó làm rất tốt. Con người chúng ta có thể làm sai sót, nhưng mà đưa máy móc thì khả năng sai sót nó rất là thấp. Khi mà bạn tổng hợp thông tin thì bạn dùng Excel để mà tổng hợp, sau đó chúng ta vẽ biểu đồ trên Excel, thì bây giờ chúng ta có thể không cần phải dùng Excel đó nữa. Tại vì Excel nó cũng sẽ có những cái hạn chế của nó. Ví dụ như để mà cộng hai con số đi thì nó phải chung một cái định dạng là số thì nó cộng với nhau. Hoặc là giả sử như nếu như khi mà bạn dùng những cái hàm mà để mà cộng gộp với nhau á, thì những cái cột dữ liệu đó nó phải có cái title, nó phải có cái phần mà mô tả ở trên á hoàn toàn giống như nhau thì nó mới có khả năng nó cộng được. Còn trong khi AI á, thì những cái cụm từ là nó mang cái ý nghĩa mà tương đối, hoặc là những cái từ mà nó mang ý nghĩa mà gần giống nhau thì nó sẽ hiểu được cái đó là một, thì nó sẽ có thể cộng lại với nhau theo cái ý chúng ta muốn. Một số lĩnh vực á, mà mình có thể suy nghĩ ra để mà sử dụng AI, ví dụ như là trong giáo dục nè, là ngày trước nếu mà anh chị muốn làm những cái đoạn video hoặc là những cái sách tô màu cho trẻ em đi, video hoặc là flashcard cho trẻ em á, để mà giảng dạy cho các trẻ em hoặc là giảng dạy thậm chí cho người lớn luôn á, thì nó rất là mất thời gian. Nếu như anh chị không biết về Photoshop, không biết về Illustrator, nói chung là những cái phần mềm mà để vẽ hoặc là để tạo video á, thì hoặc là anh chị phải tìm những cái nguồn miễn phí ở trên mạng, hoặc là anh chị phải thuê những cái đơn vị thiết kế, thì chi phí nó cũng không có rẻ đâu, và đôi khi á, nó cũng không có làm theo đúng như ý của anh chị muốn. Chúng ta phải sửa đi sửa lại, nó khá là mất thời gian và anh chị có thể là không chủ động được công việc đó. Còn bây giờ nếu mà với AI thì anh chị có thể tạo những cái hình ảnh kiểu như này, hoặc là tạo những cái, thậm chí là tạo những cái bộ truyện tranh dài tập, hàng trăm tập, hoặc là kiểu như là tạo những cái video theo một cái dạng series luôn là dài, thì chúng ta vẫn có thể sử dụng AI để mà chúng ta hoàn thiện được. Đó là những công việc mà trước đây nếu không có sự hỗ trợ của AI thì chúng ta vẫn làm được, nhưng mà phải là người có kiến thức về cái lĩnh vực đó và phải là người am hiểu về cái lĩnh vực đó. Ví dụ như làm phim hoạt hình đi, thì anh chị phải biết về những cái phần mềm để làm phim hoạt hình, để mà làm các animation chuyển động cho nó thì nó mới tạo được. Bây giờ AI nó có thể hỗ trợ cho anh chị rất tốt trong cái việc đó ha. Còn ví dụ như tạo truyện tranh đi, ngày xưa anh chị nếu như không có khả năng vẽ thì anh chị làm sao mà anh chị có thể vẽ ra một cái quyển truyện tranh được. Nhưng mà bây giờ AI cũng có thể hỗ trợ cho anh chị trong cái lĩnh vực mà về marketing hoặc là về quảng cáo đi, thì nó hỗ trợ cực kỳ tốt luôn. Ví dụ như những cái bài nội dung viết content ở trên website hoặc là ở trên fanpage để bán hàng đi, thì nếu như lúc trước á, mình cũng là làm trong cái lĩnh vực này khá là nhiều, thì lúc trước á, có thể là một ngày hoặc là 2 ngày, thậm chí 2 ngày anh chị mới có thể viết được những cái bài content nó dài khoảng 5.000 từ đi. Tại vì không phải là lúc nào ý tưởng mình cũng có, và không phải lúc nào mình cũng biết cách sắp xếp như thế nào cho nó hợp lý. Khi mình viết xong mình phải sửa lại, điều chỉnh lại thì nó khá là mất thời gian. Sau khi mà mình viết xong mình còn phải tìm hình ảnh cho nó phù hợp rồi có thể là thậm chí là phải tìm video nó phù hợp để mà chúng ta ghép vào thì nó mới thành một cái bài hoàn chỉnh. Thì bây giờ AI nó có thể hỗ trợ anh chị rất tốt. Ví dụ như những cái website của mình á, ví dụ như website nghề công sở mình đi, là mình cũng sử dụng AI để mà có thể viết những cái nội dung đó, và Google vẫn chấp nhận, và chúng ta vẫn có thể đưa những từ khóa của chúng ta lên top 1, top 2, top 3 Google để mà nó hiển thị và tìm kiếm thêm nhiều khách hàng chúng ta. Đó là cái điều hoàn toàn có thể. Và với công cụ AI như AI chatbot đi, thì bây giờ không phải 1-2 ngày anh chị mới viết được một bài nữa, mà một ngày anh chị có thể viết được 5 bài, 10 bài. Đó là chuyện rất là bình thường ha. Có thể là viết cả vài chục bài luôn, nếu như anh chị có đủ thời gian và anh chị biết cách tối ưu nó để sử dụng nó như thế nào. Hoặc là trong marketing chị có thể tạo những cái hình ảnh, những cái nguồn hình ảnh, tạo banner hoặc là poster nè, hoặc là tạo những cái stock
kiểu như những cái hình ảnh mà để chúng ta có thể design lại, hoặc thậm chí là anh chị có cái sản phẩm của mình, anh chị muốn thay đổi nó thành những cái background khác nhau mà không cần Photoshop, anh chị không cần biết Photoshop, anh chỉ cần một cái điện thoại thôi, đưa lên chụp hình cái sản phẩm đó và đưa vào công cụ AI xử lý, và nó sẽ đưa vào nền hoặc là phối cảnh những cái hình ảnh đó cho anh chị, nó khá là đẹp để anh chị có thể sử dụng. Trong cái lĩnh vực mà sáng tạo nội dung á, bây giờ mọi người đang làm rất là nhiều và nó đang rất là hot. Ví dụ như anh chị có thể sáng tạo nội dung để mà bán hàng online, anh chị có thể bán những cái sản phẩm của anh chị có, hoặc là anh chị có thể bán theo dạng là tiếp thị liên kết. Tiếp thị liên kết á, mình nói qua cho anh chị, nếu như anh chị chưa biết, là nếu như anh chị không có sản phẩm, anh chị sẽ đi bán những sản phẩm của người khác thông qua những cái link của anh chị. Ví dụ như có một cuốn sách đi thì nó vẫn là 100.000, nếu như người ta mua từ nhà xuất bản thì nó vẫn là 100.000. Nhưng mà nếu mua qua anh chị thì nó vẫn là 100.000, nhưng mà nhà xuất bản sẽ trích lại ví dụ như tầm 10%, 20% gì đó lại cho anh chị. Nó giống như một phần là hoa hồng á, giống như chi phí để gửi lại cho anh chị. Về phía ở người tiêu dùng á, thì cái phần tiếp thị liên kết này nó không có ảnh hưởng gì hết. Tức là nếu như người ta mua trực tiếp hoặc là mua thông qua anh chị thì cái chi phí này nó vẫn không có bị đội thêm. Nhưng mà với những người mà làm bán hàng tiếp thị liên kết á, thì người ta sẽ được cái phần hoa hồng đó. Đây là một cái cách mà nó đang rất là hot và nó sẽ là trend trong thời hạn rất là dài. Bây giờ rất là nhiều nhà cung cấp và rất là nhiều bên muốn tiếp cận và muốn phục vụ đến nhiều khách hàng hơn, thì cái cách mà tiếp cận và phục vụ khách hàng nhiều nhất là tận dụng những cái nguồn KOL, ví dụ những người mà nổi tiếng đi, những người mà có sức ảnh hưởng đi, hoặc là thậm chí là với chúng ta đi, thì chúng ta có thể giới thiệu sản phẩm đó cho bạn bè, và khi mà họ sử dụng á, thì họ chỉ cần trích lại cái phần đó làm hoa hồng chúng ta, thì nó giống như một cái phần chi phí marketing của họ thôi. Thì trong cái lĩnh vực sáng tạo nội dung này, AI có thể hỗ trợ anh chị gần như là rất là tuyệt vời luôn. Ví dụ như anh chị có thể làm những cái video giới thiệu về sản phẩm làm hoàn toàn bằng AI luôn. MC là AI, những cái hình ảnh sản phẩm thì là hình ảnh sản phẩm của bên nhà cung cấp có thể đưa cho anh chị làm, và từ đó anh chị có thể đưa những cái link tiếp thị liên kết của anh chị và anh chị bán hàng thông qua tiếp thị liên kết đó. Hoặc là thậm chí anh chị có thể viết bài đưa lên xây dựng cái blog anh chị, hoặc là xây dựng kênh TikTok, hoặc là xây dựng trên website hoặc là fanpage gì đấy, thì anh chị đưa vào đó và anh chị target khách hàng đến tiếp thị liên kết đó, và lúc đó thì anh chị sẽ có những cái khách hàng tiềm năng, thì nó hỗ trợ anh chị rất là tuyệt vời. Ngoài ra nó không chỉ có thể phục vụ những công việc đó, mà những cái công việc mà về học tập thì nó vẫn có thể hỗ trợ anh chị rất tốt. Mình có thể sử dụng ChatGPT 4o là phiên bản mới nhất của ChatGPT tính tới thời điểm hiện tại đi, thì anh chị có thể học tiếng Anh trực tiếp với ChatGPT 4o, nó giống như một gia sư cho anh chị luôn. Anh chị không có cần phải mà tốn thêm tiền thuê những gia sư, chỉ cần khoảng 20 đô để mà thanh toán cái phí mua cái gói ChatGPT Plus đó, thì anh chị gần như là trọn quyền sử dụng cái kho dữ liệu khổng lồ của ChatGPT. Giả sử như anh chị hỏi về toán đi, chúng ta không cần phải hỏi về cái đáp án nó như thế nào, mà chúng ta chỉ cần hỏi nó là giải thích các cách làm cái bài toán nó như thế nào đó, thì anh chị có thể sử dụng nó để mà giống như một công cụ để anh chị giúp cho các con để mà học hành tốt hơn đó. Hoặc là ví dụ như tiếng Anh đi, chúng ta có thể phát âm tiếng Anh và yêu cầu nó là sửa lại cho đúng luôn, thì nó giống như là một gia sư mà không phải là gia sư một môn nữa, mà là gia sư rất là nhiều môn và thành thạo rất nhiều môn, toán lý hóa sinh tiếng Anh gì đấy. Anh chị có thể hỏi nó và nó có thể trả lời lại cho chúng ta. Thì đây là một trong những cái ứng dụng mà về AI, mà bởi vì sắp tới á, cũng sẽ có cái kế hoạch là triển khai AI đến các trường học là như vậy. Rồi ví dụ như anh chị mà làm trong những cái lĩnh vực mà về tính toán khá là nhiều đi, ví dụ như kế toán hoặc là tài chính ngân hàng đi, hoặc là anh chị làm về thu mua, hoặc là những cái ngành nghề mà có cái lượng dữ liệu rất là lớn. Ví dụ như anh chị có hàng trăm cái file dữ liệu đó, và những dữ liệu đó nó rất là nhiều. Ví dụ như nhiều file báo giá đi, đơn giản nhất là nhiều file báo giá đi, thì bây giờ anh chị hoặc là ngồi xem từng file báo giá đó, ngồi so sánh từng bên nhà cung cấp đó, cái nào là tốt hơn, so sánh về các thông số của sản phẩm đi, và so sánh về giá cả như thời gian giao hàng chẳng hạn đi, thì cái nào tốt hơn. Thì bây giờ nếu như anh chị biết sử dụng AI, anh chị có thể gom tất cả những cái file nội dung đó và đưa cho AI phân tích những cái nội dung đó, sau đó lựa chọn cho anh chị là phương án nào là phương án tối ưu nhất. Sau đó khi mà có phương án tối ưu nhất thì anh chị lại dựa vào kết quả anh chị double check lại một lần nữa, thì
lúc đó thời gian của anh chị nó phải là tiết kiệm hơn rất là nhiều so với trước đây không? Nếu như trước đây thì chúng ta phải đọc từng file đúng không? Sau này thì chỉ cần làm như vậy thì anh chị quay lại double check thì nó tiết kiệm được khối thời gian, chúng ta có thể làm được rất là nhiều thứ khác. Hoặc thậm chí ví dụ như những cái bạn mà sinh viên đi, hoặc là nghiên cứu sinh đi, hoặc là những anh chị mà đang học để mà làm thạc sĩ tiến sĩ đi, mà những cái dữ liệu mà những về đề cương hoặc là những cuốn sách đó nó dày kinh khủng, thì nếu như anh chị mà có thời gian á, anh chị có thể đọc từng trang ha. Nhưng mà nếu giả sử không có thời gian, chúng ta có những cái công cụ mà đưa nguyên một cuốn sách đó, ví dụ cả 1000-2000 trang gì đấy, thì nó sẽ tóm tắt lại cho anh chị nội dung đó như thế nào. Và trong cái nội dung đó anh chị muốn quay lại, anh chị muốn hỏi nó là nội dung đó nó lấy từ nguồn nào, từ cái trang nào trong đó, nó hỏi đáp trong cái cuốn sách đó thì nó vẫn có thể làm được. Đó, thì đây là một trong những cách mà chúng ta có thể sử dụng AI chứ đâu. Chúng ta có thể sử dụng AI ngay cả trong cái đời sống của chúng ta, chứ không cần đâu nhất thiết đâu mà nó nghe AI là một cái từ gì đó nó quá xa xôi, thì nó không phải là nó quá xa xôi đâu, nó rất là cụ thể. Và khi mà anh chị biết sử dụng á, nó có thể áp dụng vào từng cái ngóc ngách trong cái công việc của chúng ta. Mình ví dụ thêm một số ngành, ví dụ như ngành nhân sự đi, thì trong lĩnh vực nhân sự anh chị có thể ví dụ như là viết những cái JD, job description, đúng không, mô tả về công việc cho ứng viên. Thì bây giờ hoặc là anh chị tìm cái mô tả đó ở đâu đó trên mạng, có thể là một số công ty họ tuyển theo cái vị trí công việc đó tương tự như vậy, hoặc là công ty đối thủ, hoặc là trước đây anh chị đã tuyển vậy, thì anh chị có thể tìm và anh chị viết lại job description đi, giả sử vậy. Còn giả sử như một số cái vị trí mới anh chị chưa có nguồn thông tin thì anh chị có thể viết bằng cách nào cũng thì chúng ta suy nghĩ, đúng không? Thì bây giờ ngoài cách suy nghĩ đó, anh chị có thể nhờ cho các AI hỗ trợ anh chị, đưa cho anh chị ý tưởng về cái lĩnh vực đó, về cái vị trí đó nó sẽ yêu cầu những cái gì, và khi yêu cầu như vậy thì nó sẽ cần những ứng viên đáp ứng những yêu cầu như thế nào. Và khi mà ứng viên gửi những cái CV đến cho anh chị không có thời gian đọc thì anh chị đưa những cái đó vào cho AI tổng hợp và phân tích cái dữ liệu đó, thì nó lại đưa cho anh chị lại kết quả nào, ứng viên nào có vẻ là phù hợp nhất so với yêu cầu ban đầu của chúng ta. Đó, thì đó là một trong những cách mà sử dụng. Sau này giả sử như chúng ta có thể train một cái AI để mà nó hiểu được cái quy trình trong công ty chúng ta, và chúng ta sẽ dùng AI đó để chúng ta đào tạo nhân viên mới. Ví dụ như anh chị làm ở trong khu công nghiệp, nhu cầu mà tuyển dụng công nhân á, rất là thường xuyên, và gần như là có thể là tuần nào anh chị cũng tuyển công nhân. Khi mà tuyển dụng như vậy á, thì giả sử như cách làm truyền thống á, thì hàng tuần khi mà có lượng công nhân mới vào, chúng ta sẽ đến tập hợp và chúng ta sẽ hướng dẫn từng bước đúng không? Train từng bước. Nhưng mà bây giờ giả sử như anh chị có thể làm một cái công cụ đó, anh chị giống như anh chị xây dựng một cái trợ lý ảo á, một cái nhân viên giống như là nhân viên nhân sự, nhưng mà nhân viên này nhân sự ảo làm ở trên AI luôn, và sử dụng nhân sự đó đưa những cái nguồn kiến thức nào mà chúng ta cần training cho nhân viên mới vào cái nhân sự đó, và nhân sự đó sẽ trực tiếp đứng ra training cho các nhân viên kia, có thể là thông qua một video hoặc là thông qua một cái dạng khác tùy theo cái nhu cầu của công ty của anh chị thì anh chị có thể làm. Thì đó là chúng ta tiết kiệm được biết bao nhiêu thời gian. Thì trong những cái thời gian đó chúng ta có thể nghiên cứu để mà đào tạo, hoặc là nghiên cứu để mà học tập những cái thứ mới đó, để mà cải tiến cái công việc của mình, nó rất là phù hợp cho anh chị ha. Rồi ví dụ như trong lĩnh vực về công nghệ thông tin đi, những anh chị mà đang làm về code hoặc lập trình hoặc là thiết kế website, thì AI nó có thể hỗ trợ cho anh chị những cái đoạn code ha. Ví dụ như nó có thể không phải là hỗ trợ cả một project lớn như vậy, nhưng mà từng thành phần, từng phần nhỏ. Ví dụ như anh chị muốn tạo những cái trang homepage hoặc là những cái button mà nó theo kiểu mà style này style khác đấy, thì anh chị chỉ cần gợi ý nó và nó sẽ cho anh chị là những đoạn code. Và dựa vào chuyên môn của anh chị, khi mà anh chị vừa nhận được cái đoạn code đó thì anh chị có thể biết được là nó viết đúng hay là viết sai, và từ đó anh chị có thể điều chỉnh lại một chút, hoặc là giả sử nếu nó viết ok hết thì anh chị có thể sử dụng luôn, thì nó tiết kiệm được rất là nhiều thời gian. Thì đó là một số lĩnh vực mà mình nghĩ AI có thể áp dụng được. Mình nghĩ là rất là nhiều lĩnh vực mà AI có thể áp dụng được, tùy thuộc vào cái nhu cầu chúng ta sử dụng thế nào, và chúng ta có suy nghĩ để mà đưa cái AI vào công việc của chúng ta hay không thôi.